Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Công nghệ thời đại 4.0 được phát sóng trên kênh HTV7 vào chiều Chủ nhật hàng tuần. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng công ty truyền thông và giải trí Điền Quân phối hợp thực hiện. Và ngay sau đây là những nội dung chính trong chương trình hôm nay. Khám phá những tính năng ít người biết trên ứng dụng Google Maps. Máy pha cà phê nói được 6 thứ tiếng. Triển lãm công nghệ CES 2020, các ông lớn đua nhau ra mắt các sản phẩm mới. Top 5 xu hướng mới cho công nghệ chuyển đổi số thế giới dành cho doanh nghiệp năm 2020. Trải nghiệm phòng học thông minh do thầy trò tại Thành phố Hồ Chí Minh nghiên cứu. Trải qua không ít khó khăn, nhiều lần thất bại với niềm đam mê quyết tâm tạo ra một điều khác biệt cho thương hiệu cà phê vẫn còn non trẻ của mình, anh Phan Trần Quân đã chế tạo thành công máy pha cà phê với nhiều tính năng độc đáo. Cái máy này nó có một cái đặc điểm nữa là nó phân biệt được cà phê thật hay cà phê giả, hoặc là có thể nói là cà phê đạt chất lượng hoặc không đạt chất lượng. Thì nếu như mà bạn đưa một cái cà phê không đạt chất lượng vào thì máy nó sẽ nhận biết được đây là cà phê không đủ cái chất lượng mà máy yêu cầu, thì nó sẽ báo rằng là cà phê không đạt chất lượng và nó sẽ không thực hiện cái việc pha chế đó. Đó là hai cái đặc điểm. Và đặc điểm thứ ba của cái máy này á, tức là chúng ta có thể quản lý từng ly cà phê một bán ra. Ví dụ như chúng ta ngày hôm đó chúng ta có thể bán 100 ly cà phê thì nó phân biệt được cho mình là bao nhiêu ly cà phê đường, bao nhiêu ly cà phê ít đường, bao nhiêu ly cà phê ít sữa, bao nhiêu cà phê nhiều sữa, và từ đó nó tính toán ra để mình biết được rằng là hôm đó tôi bán được 100 ly với cái tiêu hao nguyên liệu là từng đó và cái doanh thu nó là từng này, giúp cho cái người mà có sở hữu cái máy này người ta không phải lo nghĩ gì cái chuyện quản lý nguyên liệu đầu vào cũng như là quản lý cái doanh thu bán hàng. Máy có thể nhận diện được đâu là cà phê không đạt chuẩn và cà phê thật. Máy chỉ pha cà phê có chất lượng đảm bảo theo tiêu chí đã định sẵn là cà phê không lẫn tạp chất. Nếu cà phê không đạt yêu cầu, máy sẽ thông báo và không thực hiện quá trình pha chế. Chính nhờ chức năng này có thể kiểm soát được chất lượng đầu vào và cho ra những ly cà phê đạt chuẩn. Điều đặc biệt là máy có thể giao tiếp bằng 6 thứ tiếng bao gồm tiếng Việt, Anh, Pháp, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và có thể nhận diện được tiếng địa phương của tiếng Việt. Bên cạnh đó, máy có thể tự động thông báo số lượng ly cà phê bán được bao nhiêu ly cà phê đá, ly ít sữa, nhiều sữa và số lượng khách vãng lai hay khách hàng thân quen trong ngày về máy tính hoặc điện thoại người quản lý. Cái mong muốn của tôi là tôi được dùng cái máy này để quảng bá một cái sản phẩm cà phê tốt ra cho người tiêu dùng, với một cái vì như chị thấy rằng là cái máy này nó không tốn nhiều nhân công cho nên có thể hạ được cái giá thành một ly cà phê rất là nhiều. Trong một cái ly nước ấy, thì cái nguyên liệu nó không phải là lớn, cái lớn là nhiều là tiền thuê mặt bằng này, tiền nhân công và cộng lại nó thành một cái giá một cái ly cà phê rất là mắc tiền. Nhưng với cái máy này tôi có thể giảm xuống một cái mức tối thiểu để cho mọi người đều có thể tiếp cận được với những cái cà phê chất lượng giống như cà phê của Coffeela với một cái giá rất rẻ. Với robot bán hàng này, khách hàng có thể thanh toán việc mua cà phê của mình bằng hình thức trả trước thông qua thẻ ngân hàng hoặc trả sau bằng ví điện tử hoặc